chào cả nhà, sinh nhật lần thứ 35 của Niên cũng được tự nguyện rồi cả nhà. Niên đã được thấy lăng chủ tịch Hồ Chí Minh. Hello, xin chào cả nhà, lại là Niên đi Việt Nam đây. Sau hành trình yên bái 3 ngày 2 đêm thì tuần này cả nhà sẽ đến với Niên với hành trình về lại thủ đô Hà Nội 3 ngày 2 đêm nữa. Với một hành trình rất là vui nhộn ở tại thủ đô và rất nhiều địa điểm tham quan, cả nhà cùng theo chân Niên khám phá nha. Chúng ta sẽ có một ngày rất là bận rộn ở tại thủ đô. Giờ thì bắt đầu vlog vlog luôn nha cả nhà. Xin chào cả nhà, sau một thời gian chờ đợi xe tới ha thì 9 giờ Niên đã bắt đầu lên xe tại Mù Căng Chải về lại tới Hà Nội ha. Đợt này Niên đi xe Thế Anh cả nhà, xe này thấy cũng rất là sạch sẽ và rộng rãi, thoải mái nữa. Thì hẹn cả nhà 5-6 giờ tiếp theo và sáng ngày mai ha, Niên sẽ có mặt tại Hà Nội thì Niên sẽ giới thiệu tiếp đến cả nhà. Còn bây giờ chắc Niên phải chợp mắt chút xíu để dưỡng sức cho hành trình Hà Nội sắp tới, cũng rất là nhiều những địa điểm tham quan đây cả nhà nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. 2000 years later. 4 giờ 45 phút là Niên đã có mặt tại Mỹ Đình rồi. Xe Niên thấy chạy khá là nhanh luôn cả nhà ơi trời. Xe chạy nhanh thiệt luôn, qua ô tô hết rồi. Thì cả nhà thấy bắt đầu là thấy những cái tòa nhà cập trời xuất hiện rồi ha. Thì Niên đã tới thủ đô Hà Nội cả nhà ơi. Xin chào mừng cả nhà đến với hành trình Niên đi Hà Nội. Niên đã book Grab rồi ha. Cả nhà nhớ nghe lưu ý, nếu mà cả nhà book Grab từ bến xe Mỹ Đình đó, cả nhà nên đi với cái hướng Nguyễn Hoàng ha, thì cả nhà sẽ đợi tốn tiền hơn. Rồi, xin mời cả nhà. Bắt xe để tụng. Hello, xin chào cả nhà. Nên đã tới với một khách sạn rất là mới, rất trẻ trung, rất là hiện đại so với những ngày mà chúng ta đã ở trên Sapa và Yên Bái ha. Xin mời cả nhà đến với Signature M Village Thọ Nhậm. Giờ là 6 giờ sáng giờ Hà Nội luôn á, đúng là giờ Hà Nội luôn á. Thì Niên đã chuẩn bị bắt xe rồi, đã chuẩn bị tới đón Niên ha. Thì chúng ta sẽ đi một hoạt động rất ý nghĩa trong sáng ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội, đó chính là lễ thượng cờ ha. Nhưng mà thường cái lễ thượng cờ này cả nhà thì ngày nào nó cũng diễn ra hết, nhưng mà để vào thăm Lăng Bác á, thì bắt đầu thứ Bảy là sẽ vào thăm Lăng Bác ha. Ngày thường thì mình cũng không có vô được, thì ngày mai nếu mà có cơ hội thì Niên sẽ tiếp tục quay lại để mà vô được thăm Lăng Bác. Ngày mai cũng là ngày di sản của Việt Nam cả nhà, nên mong rằng những cái ngày di sản cả nhà đi thì nó sẽ không có tốn vé nha. Nhưng mà không biết năm nay có tốn vé không thì mình không biết ha. Sáng ngày hôm nay giống như là một cái hành trình check in cả nhà ơi, rất là nhiều địa điểm check in ha. Thì rất là nổi tiếng tại Hà Nội này, cái Niên sẽ check in một vòng với cả nhà luôn. Thì bắt đầu đường phố đã tấp nập bóng người rồi cả nhà. Hồi nãy Niên tới thì lúc đó thì chưa có bóng người, còn bây giờ thì đã tấp nập mọi người hoạt động ngày buổi sáng rồi ha. Có rất là nhiều những hoạt động như tập thể dục tất cả mọi thứ, thì chút xíu nữa trên đường đi mình sẽ giới thiệu tới các nhà thêm. Còn bây giờ nên đang chờ Grab tới ha. Wow, ở đây Grab có thêm cái cục Grab trên này nữa cả nhà. Bắt đầu nhìn tưởng taxi luôn. Taxi Grab.
rồi cả nhà. Sinh nhật lần thứ 35 của Niên cũng được tự nguyện rồi cả nhà. Nên nó được thấy lăng chủ tịch Hồ Chí Minh đó, mời cho Lương Minh đó. Hiện tại bây giờ cả nhà đã thấy rất là đông đúc người đang đứng chờ. Tại vì theo như Niên được biết nha, thì nó có 2 khung giờ. Thứ nhất là những cái ngày mà không phải mùa đông á thì là 6 giờ ha, thì lúc đó trời nó không có lạnh, người ta sẽ làm còn thượng cờ. Còn nếu mà cái thời gian mà đi vào mùa đông á, tầm khoảng tháng 11, tháng 12 gì đó thì nó sẽ là 6 giờ rưỡi nha cả nhà. Nên cả nhà nhớ canh giờ để cả nhà đi ha. Thì cả nhà nhìn phía sau lưng của Nên rất là đông cô chú đang đứng xếp hàng để nhìn xem cái lễ thượng cờ. Còn thứ hai nữa là vấn đề vào Lăng Bác thì chút xíu Nên sẽ nói ha, thường là nó sẽ không có theo ngày cố định, thì một số thì để là ngày cố định. Thứ sáu là nó sẽ không cho vào, các ngày còn lại thì được vào. Nhưng mà thứ sáu á, cũng sẽ rất là không cố định luôn. Tại nãy Nên vừa hỏi một chú taxi, chúng nói là tùy ngày thôi, tại vì cái đó là bảo trì thôi chứ không có gì hết trơn á. Bảo trì bảo dưỡng ở trong cái lăng thôi chứ không có gì hết, nên là người ta sẽ có một cái ngày bất kỳ. Nhưng mà Nên mong rằng bữa nay Nên sẽ may mắn, tại bữa nay Nên đang đi ngày thứ sáu cả nhà. Xin mời cả nhà xem lễ thượng cờ nha. Thật sự sau 35 năm giống như là mình hay nói đùa ha, cháu miền Nam cho thăm Lăng Bác ha, thì cả nhà thấy lễ thượng cờ thì cảm giác rất là uy nghiêm và xúc động ha. Khi đứng ở đây ha, coi lễ thượng cờ này ha cả nhà, thì cả nhà đây là một hoạt động thấy rất ý nghĩa vào buổi sáng khi cả nhà đến với hội. Cả nhà nhớ tham quan Lăng Bác nha, và đặc biệt là đứng mà để mà hòa chung không khí cái buổi chào cờ ha. Thì cái lúc mà đi vào trong lăng hết cả nhà thì nó sẽ bắt đầu khoảng 8 giờ rưỡi gì đó thì cả nhà mới được vào trong lăng viếng Bác nha. Thì bây giờ từ đây tới đó thì nó sẽ có giai đoạn cả nhà có thể đi đâu cũng được, hoặc là cả nhà xếp hàng ha để đón Lăng Bác.
theo sau khi mà chúng ta coi lễ thượng cờ hết cả nhà, thì cả nhà nhìn đối diện qua cái lăng chủ tịch, cả nhà sẽ thấy có nguyên một quảng trường rất là lớn. Và thứ hai đó, bên phải của Ninh là bên trái của cả nhà sẽ là tòa nhà Quốc hội ha. Nhìn xa xăm lần kia thì cả nhà thấy một cái kiến trúc của Pháp rất là đẹp ha, đó chính là nhà khách của chính phủ. Rồi nhìn xéo qua bên kia thì cả nhà sẽ thấy được là phủ chủ tịch ha, nhưng mà như là phủ chủ tịch này là phủ chủ tịch cũ rồi, có một phủ chủ tịch mới nữa. Thì á, từ lăng chủ tịch á, cả nhà đi qua sẽ có một cái khu nhà sàn. Thì nếu ngày hôm nay mà vô được thăm Lăng Bác á, thì mà qua được khu nhà sàn đó thì nên giới thiệu đến cả nhà luôn. Rồi tiếp theo là bên đây, cái tòa nhà rất là đẹp mà chúng ta đang nhìn phía sau lưng của nó là bảo tàng mỹ thuật nha cả nhà. Thì kế bên đó sẽ có cột cờ Hà Nội nữa đó, thì Ninh sẽ mong rằng Ninh sẽ giới thiệu hết được với cả nhà nha. Thì toàn cảnh 360 độ khu này á, thì cả nhà Ninh sẽ nói sơ với cả nhà rồi ha. Nhưng mà thật sự với cả nhà đi khi mà bước tới Hà Nội này á, Ninh thấy cảm giác đúng như câu nói người ta hay nói luôn, Hà Nội không vội được đâu luôn á cả nhà. Cảm giác mọi người nó cứ chậm chậm, đặc biệt là những cô chú lớn tuổi ha, cứ chậm và chạy thông dong trên đường này, cả nhà thích không? Không khí buổi sáng rất là vui ha. Hai cả nhà ơi, nên có một cái thông tin rất bổ ích phải nói liền với cả nhà. Thì Ninh mới vừa nói chuyện với một anh cảnh vệ xong á, thì cả nhà bữa nay là thứ sáu nên là sẽ bảo trì, nên là không có vào được, hầu như là mặc định luôn, mỗi thứ sáu là không có vào được. Thì cả nhà sẽ đi vào Bác Hồ á vào lúc 8 giờ sáng và sẽ đi vào cổng xếp hàng ở số 19 Ngọc Hà nha. Bên đó thì cả nhà xếp hàng đi vào. Ngày mai đi sẽ quay lại để mà quay cái hình ảnh đó gửi đến cả nhà nha. Nhưng mà vào trong lăng thì không quay được, nhưng mà đi sẽ quay vòng vòng ở ngoài cho cả nhà xem nha. Đây là những thông tin rất là bổ ích và thiết thực nhất mà đi gửi đến cả nhà, để cả nhà có dịp tới với Lăng Bác thì cả nhà sẽ biết được nó thông tin luôn nha, không cần phải bỡ ngỡ gì hết nha. Rồi sau lưng đi là tòa nhà Quốc hội á. Đây là một những tòa nhà có thể nói là quyền lực nhất của nước Việt Nam chúng ta luôn cả nhà ơi ha, đại diện cho người dân ha cả nhà. Thì cả nhà thấy tòa nhà Quốc hội nơi là sẽ ra những cái kỳ họp Quốc hội, ngoài ra những cái quyết sách rất là quan trọng của đất nước ha, đặc biệt là những luật sẽ phát hành từ đây sẽ được các đại biểu hội vote và bình chọn để mà người ta lực rồi sẽ thi hành luật luôn. Cả nhà thì đi biết được tới đó thôi, còn cả nhà biết thêm thì cả nhà có thể bình luận thêm vào cho mình biết ha. Nhưng mà ở đây là một trong những tòa nhà rất quyền lực và nhìn qua là lăng chủ tịch. Thì nếu đi tới đây thì cả nhà sẽ có rất nhiều combo để mà cả nhà khám phá và chụp hình. Tại khung cảnh ở đây rất là đẹp cả nhà, tất cả mọi kiến trúc rất là đẹp. Nếu như cả nhà nhìn xung quanh ở đây 360 độ ha, kiến trúc là rất là theo kiểu Pháp. Thì tòa nhà Quốc hội hiện lên giống như một minh chứng của hiện đại ha, với một thiết kế rất là hiện đại trong lòng của cổ kính. Tiếp theo hành trình sau khi đi tham quan cái Lăng Bác rồi ha, và xem lễ thượng cờ hết cả nhà, thì mình sẽ đi ăn sáng nha. Thì sáng ngày hôm nay chúng ta đang đến với một cái vương quốc của phở mà, đúng không nhà? Hà Nội ha, vương quốc của phở, Đinh Thanh nói đùa là vương quốc của phở. Thì sáng ngày hôm nay chúng ta đi ăn phở cả nhà. Gần đây có một quán phở rất nổi tiếng, rất ngon, đó là phở gạo. Thì cả nhà cùng đi với Ninh nha. Cả nhà ơi, nãy Ninh có chút sai sót nha. Cái tòa nhà mà đối diện lăng chủ tịch á là bên đây là tòa nhà Quốc hội ha, còn bên đây là Bộ Ngoại giao nghe cả nhà. Để nhằm bảo tàng mỹ thuật nên là chúng ta thấy rất là nhiều cảnh vệ đứng ngoài trước ha. Rồi sau một thời gian nên đi bộ khoảng một cây mấy số cả nhà, đi dọc con đường Ngọc Hạ ha. Nhưng mà con đường này đồ ăn uống rất là nhiều luôn cả nhà. Tất cả các món tôi thấy, những món nổi tiếng nhất của Hà Nội hầu như đều là thấy ở đây luôn á. Bún chả, phở, bò Huế, tất cả mọi thứ rồi mình ướt đầy đủ hết. Đây ở cuối con đường Ngọc Hạ này cả nhà thấy quán phở gạo đang rất là đông khách.
hả con? Đây gọi là sốt vang. À, sốt vang. Nạm sốt này. Vậy cho con phở xốp giống gì đi? Một cái tái nạm á. Một cái nạm. Dạ giống vậy á. Dạ. Đưa cho máy nào. Wow, cả nhà ơi, đúng là thật sự là cái quán này thì thấy cảm giác là rất là ngon đó, nhà rất là nổi tiếng luôn. Đồ ăn phở rất là tươi ha. Cô bán hai loại nước lẩu nha cả nhà, một loại nước lẩu phở, một cái loại nước lẩu mà cô gọi nó là cái gì đó ta? Nước lẩu thứ hai đó là sốt vang đó cả nhà, nhưng mà nên cảm giác nên nhìn nó giống như là bò kho vậy á, tức là giữa bò kho và cái phở nước phở bình thường á thì trộn vào nhau. Thì ngoài đây đa phần á thì theo như mình biết á là người ta chỉ ăn từ hành tây với hành lá là nhiều nhất, ít có những cái gia vị đi kèm giống như miền Nam mà ví dụ như là giá này kia đi kèm ha, ở đây nó không có. Nhưng mà chỗ này cũng là một những chỗ rất là nổi tiếng luôn á cả nhà nha. Nhưng mà cô chỉ bán là tái nạm thôi chứ không có tái bò viên nữa đó, không có tái nạm thôi. Đây này cả nhà, đây là tô phở nước trong á đó, em thì mình nói không, cái nhà thấy không, có phở, có nạm, có tái và chỉ có hành thôi, như vậy thôi, không có những cái rau ăn kèm thêm giống như trong miền Nam mình ha. Nhưng mà đây là đặc sản của thủ đô Hà Nội nên chúng ta phải thử nha cả nhà. Cả nhà thấy hai tô được sự khác biệt không? Thứ nhất á, bên đây á, là giống như là kiểu là sự kết hợp của phở bò và bò kho. Không, có những thực thịt giống như là bò kho ha. Còn bên đây là phở thuần tí. Rồi, cả nhà chọn tô nào thì tới đây order nha. Điều đặc biệt nhất là không thể thiếu một ly trà Bắc cả nhà, uống trà đậm vị Bắc luôn đó. Nên thấy một sự khác biệt giữa miền Nam và miền Bắc trong cách ăn phở nữa, tức là ngoài đây họ không có tương đen cả nhà ơi, mà ngoài đây chỉ có là tương Bắc thôi. Tương Bắc đó, tương Bắc thì nó vị gì nè, mà rất là ngon, rất là cay nha cả nhà, nhớ bỏ ít thôi, cái này cay lắm á. Thêm một cái nữa là bánh quẩy nha, quẩy ăn kèm với phở, bánh như nhúng vào kèm, nhưng mà đi không phải ăn quẩy. Ok, nhưng mà cả nhà đây bánh phở rất là nhiều luôn. Wow, rất là thơm cả nhà ơi. Và cái nước lèo bên đây á cả nhà, nó sẽ kẹo hơn nha. Đúng rồi, nó giống như kiểu mà nước bò kho mà nó sẽ kẹo hơn rất là nhiều ha. Hấp thử coi nè. Nên rất là recommend cho cả nhà thử cái món phở với nước lèo này nha, rất là ngon luôn, cực kỳ ngon nha cả nhà. Trời, ăn nó đậm vị vô cùng cả nhà ơi, có mùi giống như là cái mùi của như bò kho với kết hợp với phở mà tạo một cái lớp kẹo nhưng mà không quá kẹo, cũng không quá là mặn, nhưng mà nó rất là ngon, giống như là pha theo một cái tỷ lệ 3 phần nước phở, 1 phần nước bò kho cả nhà, nên là rất ngon. Ngon, ngon. Ui, rất ngon luôn. Quên nữa, ở đây Niên sẽ giới thiệu thêm cho cả nhà về cách nói của vùng miền nha. Thì ở trong miền Nam mình gọi là cái tô, thì ngoài đây gọi là cái bát, còn ở đây mình gọi là cái ly, thì ngoài đây gọi là cái cốc nha. Nhưng mà cái nhà ra nhà hỏi thêm gì người ta sẽ hiểu nè, một số chỗ thì người ta hiểu, một số chỗ người ta không có hiểu. Rồi ok, phở rất là ngon đó cả nhà, nguyên đất, và mong cả nhà sẽ ghé đây ăn phở một lần. Tại vì á có rất là nhiều tiệm phở ngon, nhưng mà cả nhà biết sao không, điều quan trọng nhất đó là cả nhà đang ở vị trí nào thì cả nhà sẽ chọn cái quán phở gần vị trí đó để thuận tiện cho cả nhà, để cả nhà ăn ngon nhất nha. Đó là bác tài xế đã chỉ cho Niên cái điều đó. Tại khi Niên hỏi là muốn ăn phở, bác mới nói là
con muốn ăn phở ở vị trí nào, đó là điều quan trọng nhất. Tại vì qua câu nói đó mình thấy được đều là rất nhiều chỗ bán phở ngon tại Hà Nội. Nên đã có mặt tại cái quán cà phê. Trước khi mà nên đi qua ăn phở gạo, nên nói với cả nhà đây quán cà phê, nhưng mà bước trước quán thôi là rất là thơm rồi cả nhà ơi. Nguyên cái khu đường này cả nhà, nguyên cái khu mà gần lăng Chủ tịch á thì toàn là đại sứ quán đó luôn. Rất nhiều đại sứ quán và rất nhiều cảnh vệ xung quanh đó luôn cả nhà ơi. Rồi giờ bắt đầu uống cà phê. Có bán cà phê ở lại không con? Ngồi uống cà phê được không? Có, không phải nó đang uống đấy. Cảm ơn cô. Uống cái gì gọi đi. Trời thơm quá, cà phê thơm quá. Nếu mà cả nhà để ý kỹ á, cái nét đặc sắc á, của hầu như là dùng miền Bắc á, thì cà phê á, cả nhà thấy không? Chúng ta kêu một ly cà phê sữa, nhưng mà thật sự cái sữa dưới không có được quậy lên, giống như trong miền Nam mình là quậy sẵn rồi để đá vô ha. Còn cái này là một cái lớp sữa ở dưới, xong cà phê ở trên, xong đá ở trên, rồi xong mình phải tự quậy lên đó, mình mới tự quậy cái lớp sữa này lên, cả nhà thấy không? Đó. Mà ở ngoài đây á, đặc biệt á là thời tiết rất là lạnh nên là thường cả nhà thấy rất để rất là ít đá ha, hầu như là có một cục đá gì hết đó. Lần đầu tiên mà nên thấy một cái quán cà phê, một cái nhà siêu nhỏ siêu dài luôn đó nha. Ở dưới cũng từ mấy chục mét, quá thì dài luôn. Và đặc biệt á, ở ngoài đây á, ở ngoài miền Bắc á, cả nhà có một cái điểm hay á là ở mỗi một cái nơi bán cà phê, nơi bán đồ ăn á, là một cái loại nước trà khác nhau. Thì ở đây là trà lá vối cả nhà, uống rất là giống như là một cái vị thuốc bắc luôn đó, rất là hay nha. Nhưng mà tôi nghĩ cái nhà này chắc, cái nhà siêu nhỏ siêu dài này chắc cũng cổ dữ lắm rồi. Thì ở ngoài Hà Nội á, cả nhà thường sẽ thấy cái văn hóa của người địa phương ở đây á, thường người ta buổi sáng ta ngồi uống trà, uống cà phê ở lề đường, rồi hút đôi ba điếu thuốc, hoặc là hít đôi ba cái gì điếu cày ở cả nhà đó, rồi xong người ta trò chuyện với nhau trong một cái buổi sáng, xong sau đó ai sẽ về làm việc của người đó. Đây là một cái nét văn hóa mình thấy cũng rất là hay ha. Hai cả nhà ơi, sau một thời gian rất là lâu á thì Niên đã thuê được chiếc xe rồi. Wow, ngày hôm nay cả nhà thấy Niên thuê được chiếc xe này xịn đâu cả nhà, Piaggio á, Liberty. Wow, xe này mạnh lắm nghe cả nhà, nhưng mà nó có cái hơi cổ thôi nhưng mà rất là mạnh. Thì thật sự ở nhà ở ngoài đây á, có nhiều địa điểm thuê xe lắm, nhưng mà Niên cảm giác nó không có chuyên nghiệp lắm. Có một chỗ thuê xe rất là chuyên nghiệp, nhưng mà chỗ đó nó hết sạch xe rồi, hết xe tay ga rồi. Nhưng mà thật sự đi muốn thuê xe tay ga cả nhà, tại trong thành phố á, cả nhà thuê xe tay ga nó sẽ đỡ mệt hơn. Thứ hai mình mang giày ở cả nhà, mình đỡ mất công phải trả số tới lui hư đi giày. Nhưng mà cả nhà ở đây nên muốn cả nhà nhìn thấy bên đây nè đó, đó là cả nhà khi nào mà cả nhà đi vào thăm Lăng Bác á, là cả nhà nhớ nha, cả nhà phải đi thật sớm nha, để thôi làm sau đó là khách toàn tới rất là đông luôn, mà cả nhà sẽ chen chân không kịp luôn á. Đó là một lưu ý cho cả nhà. Còn tiếp theo hành trình ngày hôm nay cả nhà sẽ cùng đi với Niên khám phá tất cả Hà Nội nha. Niên đang bắt đầu nối đuôi vào cái đoàn để xếp hàng vào trong khu vực Lăng Bác hay cả nhà. Thì ở đây á, thật sự ngày hôm nay là Niên chưa có muốn đi Lăng Bác, thì ngày mai Niên mới đi cả nhà. Nhưng mà ngày hôm nay cả nhà biết sao là Niên có một lịch trình đi chùa Một Cột.
Nhưng mà chùa Một Cột nó lại nằm trong cái quần thể này luôn, là gồm có Lăng Bác rồi bảo tàng Chủ tịch Hồ Chí Minh, rồi có chùa Một Cột trong này luôn, nên là cuối cùng là Niên cũng vẫn phải xếp hàng để đi. Hai cả nhà ơi, lưu ý một xíu nha, khi mà cả nhà bước vào trong này á, cả nhà không có được quyền mặc những cái đồ mà nó hở hang nha. Thứ nhất là hở hang, thứ hai là đầm váy rồi đó là không có được mặc vô nha. Cả nhà phải mặc mấy cái đồ rất là lịch sự, tại vì thứ nhất là cả nhà vô viếng Lăng Bác, thứ hai là cả nhà vô chùa Một Cột, nên là cả nhà phải mặc rất lịch sự. Hồi nãy giờ là có rất là nhiều bạn Tây bị đuổi ra ngoài á, là do mặc đồ rất là hở hang đó cả nhà, kiểu mặc đồ hở hang, mặc đồ giống như là yếm tứ thân nữa thì không có được vào nha. Theo Ninh sẽ lưu ý cho cả nhà, Ninh vừa qua khỏi cổng an ninh ha, thì ở đây cả nhà sẽ nói chung là áo phát thì cả nhà vẫn được quyền mặc, nhưng mà tất cả mọi cái thứ gì trong túi quần túi áo gì của cả nhà là cả nhà phải đem để ra ngoài cái khay hết, điện thoại đồng hồ tất cả mọi thứ để lên cái khay để qua cái máy quét giống như là sân bay vậy đó, rồi xong cả nhà bước vào Lăng Bác. Nên phiên cả nhà thì đừng nên đem những cái gì mà nó cồng kềnh quá, túi ba lô hay gì đó thì cả nhà trước khi đi vào đây thì cả nhà nên bỏ lại đây, tại vì cái nhà đưa qua nói chung là cực cho cả nhà thôi chứ không có gì hết. Rồi xin mời cả nhà bước vào tham quan một cái khu phức hợp, nói chung là rất là nhiều những di tích lịch sử đi chung với nhau ha. Xin mời cả nhà. Đây nên sẽ hướng dẫn cho cả nhà cái cách di chuyển nha. Nếu mà khi mà bước vào cổng an ninh cả nhà đi thẳng là cả nhà sẽ tới Lăng Bác, và cả nhà quẹo trái á, quẹo trái của Ninh á là quẹo phải của cả nhà á, thì cả nhà sẽ tới chùa Một Cột nha. Bây giờ là ngày mai Ninh mới đi vào viếng Lăng Bác cả nhà, tại vì bữa nay á là bảo trì bảo dưỡng không cho mình vô, thì bữa nay mình sẽ đi vào chùa Một Cột nha. Chùa Một Cột hay còn gọi là Diên Hữu Tự là một trong những biểu tượng văn hóa lịch sử nổi bật của Hà Nội và cũng là một công trình kiến trúc độc đáo bậc nhất Việt Nam. Tên gọi chính thức, chùa Diên Hữu nghĩa là phúc lành lâu dài. Tên dân gian chùa Một Cột. Địa chỉ, quận Ba Đình, Hà Nội, nằm trong khuôn viên gần lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Năm xây dựng, năm 1049, dưới thời vua Lý Thái Tông. Hello, xin chào cả nhà. Sau lưng Ninh là chùa Một Cột. Đây là một trong những biểu tượng có thể nói là người con Việt Nam nào sinh ra cũng biết biểu tượng hết cả nhà. Tại thứ nhất đó là nó nằm trên cái tờ tiền được in chìm, hai là trong cái đồng bẻn. Nếu mà ngày xưa cả nhà mà thờ mà còn đồng bẻn 5.000 á là cả nhà sẽ thấy được cái biểu tượng của chùa Một Cột này. Dù cả nhà đi bất kể đâu thì trên tờ tiền cả nhà cũng đều thấy. Tất cả những cái chương trình sách giáo khoa cũng đều dạy về cái chùa Một Cột này ha. Thì đi quay về lịch sử chút xíu cả nhà. Chùa Một Cột này ngày xưa được là vua Lý Thái Tông xây dựng năm 1049 ha. Thì thời đó là tính tới thời điểm bây giờ là cái chùa này nó rất là lâu rồi đó cả nhà. Nhưng mà sau đó ở thời kỳ có một thời gian mình bị Pháp thuộc ha. Thì lúc đó Pháp á cả nhà là mới khi mà rút khỏi Hà Nội thì Pháp cho phá cái chùa Một Cột này đi. Nên là cả nhà thấy nha, ở trên thì nó vẫn còn được giữ được cái nét, nhưng mà ở dưới á, cái trụ của cái chùa á, thì ngày xưa cái trụ của chùa này làm bằng gỗ lim. Sau khi mà hòa bình lập lại ở cái nhà năm 1954 á, là mới được kiến trúc sư Nguyễn Bá Lăng á cho thiết kế và xây lại, nên cả nhà thấy á, là nó không còn cái cột gỗ lim nữa mà nó bằng cái cột bằng xi măng ha, dưới này ha. Thì á, quay trở lại của vua Lý Thái Tông á, thì tại sao ông cho xây cái ngôi chùa này ha cả nhà. Thì lúc đó ông nằm mơ, trong một cái giấc mơ thì ông thấy là Phật Bà Quan Âm về nắm tay ổng lên một cái tòa sen. Thì khi ông kể lại cái giấc mơ của ông cho thiền tệ á, thì thiền tệ mới khuyên ông nên xây một cái ngôi chùa. Nên là cả nhà thấy á, là nó giống như là một cái hình của cái hoa sen ha. Thì ở dưới tại sao là một cột thì cả nhà biết rồi, cây hoa sen nó chỉ có duy nhất một cái nhánh đưa lên thôi, trên là có hoa ha. Thì cả nhà đây là biểu tượng của giống như là hoa sen lên ở dưới. Bây giờ người ta cũng đang trồng sen rất là nhiều dưới này. Thì đó là những cái thông tin rất là cơ bản vừa về lịch sử vừa về hiện tại của chùa Một Cột này nha. Nhưng mà thật sự ở ngoài nhìn nó rất là đẹp, nếu mà còn nguyên bản luôn thì nghĩ nó còn đẹp hơn như thế này rất là nhiều ở cả nhà.
cả nhà nếu qua nhà nhìn kỹ nha, ở trên những cái mái ấy nha, nó còn có cả cây mọc luôn là biết lâu cỡ nào. Trên cột là ngôi chùa nhỏ hình vuông với mái cong, được làm bằng gỗ. Kiến trúc tổng thể được thiết kế theo dạng liên hoa đài, đài hoa sen, tượng trưng cho Bồ Tát Quan Âm ngồi trên đài sen. Chùa Một Cột là di tích lịch sử, văn hóa cấp quốc gia đặc biệt, là nơi người dân cầu nguyện cho sự bình an, con cái. Từng được công nhận là ngôi chùa có kiến trúc độc đáo nhất châu Á khi bởi tổ chức ASEAN Record. Cả nhà ơi, sau khi mà cả nhà đi thăm viếng chùa Một Cột xong á, nên rất là phiền cả nhà định qua với một cái chùa bên đây nữa nha. Cái chùa chính nằm bên phía tay trái của cả nhà, thì cả nhà sẽ gặp nguyên một cái chùa rất là cổ kính luôn và rất là đẹp cả nhà ơi. Trong này rất là nhiều tượng Phật luôn, và thực sự những tượng Phật nào được chạm trổ rất là tinh vi và đẹp mắt. Các bạn đã xem kênh. Nếu thích các bạn hãy bấm đăng ký để ủng hộ Ninh, và đừng quên bấm vào cái chuông để đón xem các tập tiếp theo các bạn nhé.